Xin chào tất cả anh em nha, rất vui lại anh em trên kênh YouTube của mình. Đầu video vô chúc anh em xem video vui vẻ nha. Bữa nay mình làm một clip quay chia sẻ anh em xem sơn lại cái con 78 này anh em ơi. Dọn lại hết nguyên con luôn. Phun lại hết cho nó mới ốc ác đồ lục hết rồi, dọn hết lại nguyên con. Quay chia sẻ anh em xem nha. Anh em có lướt qua thấy video mình có ý nghĩa nên nhớ cho mình xin lại một like anh em, một lượt chia sẻ. Chia sẻ Facebook cho bạn bè xem, like đăng ký kênh ủng hộ mình, cảm ơn anh em nhiều. Thì cũng vệ sinh xong hết rồi em ơi, cũng cạo trà rồi vệ sinh lót xong rồi giờ mình lót màu lên, màu lên rồi kiểm tra test lại rồi mình sơn màu trùm keo rồi ráp vô. Anh em nhớ theo dõi hết video mình thấy có ý nghĩa thì cứ bấm like rồi ủng hộ mình anh em, cảm ơn anh em nhiều. Đăng ký kênh với like hoàn toàn miễn phí anh em ơi, anh em cứ like rồi chia sẻ rồi ủng hộ mình có động lực mình làm những clip tiếp theo anh em xem giải trí cho vui chơi. Giờ mình lót lên anh em ơi, lót lên cái kiểm tra lại. Lót xong rồi giờ két là về nè, xong rồi két về cái giờ mình đi xả bột luôn á, chà bột cho nó đẹp cái màu luôn em ơi. Em món nào này nó là mình vừa chúng ta két bột hết là về ha, rồi mình xả xuống chà xuống lần nữa cái lên màu luôn. Nên chờ một xíu à, mình chà xong rồi mình phối màu tiếp tục anh em ơi. Thời gian mà chà cái bột cũng lâu quá, mất thời gian của anh em mình cũng quay. Đi xả bột xong rồi tiếp tục sơn chia sẻ quay cho anh em xem ha. Rồi xong xuôi hết anh em ơi, giờ anh em cứ test cà liền vậy, giờ mình lót thử mấy đống bột lên ha. Mình thử mấy đống bột clip hết rồi bột cái nữa lên màu luôn anh em ơi. Đúng rồi.
cái mình đổ lên nước nữa cho dày lên, nó lên màu tùm keo luôn.
khuya rồi em ơi, giờ đi pha keo trùm lên nữa xong. Thổ màu xong rồi em ơi, giờ mình trùm keo lên ha. Anh em có thổ màu xong mình trùm keo lên tầm hai nước keo á nè. Anh em tầm pha lỏng lỏng chút, tầm hai nước cho nó bóng cho nó căng mà. Xong là mình bỏ ánh vát ra luôn, xong là ráp luôn. Xong xuôi.
xong xuôi anh em ơi, xong một chiếc xe